Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại chuyên mục nhận định sớm các nhân vật của Reverse 1999. Ở phiên bản 2.0 lần này, ngoài nhân vật giàu được mở bán trong bundle đầu tiên, thì ở phase 2, Mercuria đang được dành khá nhiều sự quan tâm đến từ cộng đồng. Với bộ kỹ năng khá đặc biệt liên quan tới hiệu ứng tăng cấp độ thẻ kỹ năng, thì liệu rằng cô nàng có thể trở thành mục tiêu tiếp theo cho những người chơi muốn hướng tới khả năng nâng cấp sức mạnh? Hãy cùng mình tìm hiểu và đưa ra những nhận định sớm cho nhân vật này. Lưu ý rằng đây là những nhận định từ trải nghiệm vô cùng sớm của bản thân mình và có thể không còn chính xác trong tương lai. Vậy nên video chỉ mang tính định hướng và hãy xem với một tinh thần thoải mái. Bắt đầu nào! Mercuria được định hướng là một nhân vật hỗ trợ hiệu ứng trong đội hình, gây sát thương mental damage và mang thuộc tính hệ Spirit. Điểm đặc trưng của cô nàng đến từ hiệu ứng buff với tên gọi Cosmic Energy. Cosmic Energy được coi là hiệu ứng loại Force Field, giống với hiệu ứng Leadership của Lucy. Hiệu ứng này không thể bị thanh tẩy. Mercuria có thể thu thập cộng dồn Cosmic Energy qua việc đồng minh sử dụng các thẻ kỹ năng cấp 1 sao, 2 sao và 3 sao, thì cô nàng sẽ nhận được 2, 3 và 4 cộng dồn tương ứng. Đồng thời, khi vào trận, Mercuria sẽ nhận ngay 8 cộng dồn Cosmic Energy. Bên cạnh đó, cô nàng có thể lấy thêm cộng dồn sau khi sử dụng kỹ năng buff của mình. Đó chính là những nguồn cung cấp chính của hiệu ứng này. Tuy nhiên thì hiệu ứng sẽ chỉ tồn tại trong vòng 2 hiệp và các tầng cộng dồn sẽ được tính toán hiệu lực độc lập với nhau. Vậy, Cosmic Energy có công dụng như thế nào? Trong mô tả của hiệu ứng, thì ứng với mỗi tầng cộng dồn, Mercuria sẽ gia tăng sát thương cho toàn phe ta tương đương với số cộng dồn nhân với 2%. Ví dụ như Mercuria của mình đang có 20 tầng cộng dồn, thì toàn bộ đội hình sẽ nhận thêm 20 nhân với 2% bằng 40% gia tăng sát thương. Ngoài ra, nếu Mercuria có 9 tầng cộng dồn Cosmic Energy trở lên, thì toàn phe ta sẽ nhận thêm 30% sát thương bạo kích trong vòng 1 hiệp. Còn nếu như cô nàng có 16 tầng cộng dồn trở lên, thì Incantation Mind của toàn phe ta sẽ tăng 20% trong vòng 2 hiệp. Có thể thấy, cộng dồn Cosmic Energy là hiệu ứng chủ đạo của Mercuria, nên là cốt lõi vận hành sẽ liên quan đến duy trì hiệu ứng này trong chiến đấu. Bên cạnh đó, khi vào trận, Mercuria sẽ được tăng 5% attack ở Inside 2. Đồng thời, ứng với mỗi đồng minh mang thuộc tính Nature, nghĩa là thuộc tính Beast, Blend, Star hoặc là Mineral, thì cô nàng sẽ nhận thêm 1 Moxie khi vào trận, tối đa là 3 điểm. Và nếu như ta sử dụng 2 kỹ năng 3 sao trong cùng một hiệp, thì Mercuria sẽ nhận thêm 1 Moxie vào cuối hiệp đó. Kế đến, hãy cùng mình tìm hiểu các kỹ năng chính của cô nàng. Kỹ năng Restless Soul là đòn tấn công đơn mục tiêu, gây một lượng khá sát thương mental damage cho một mục tiêu chỉ định. Đồng thời, ứng với mỗi kỹ năng 2 sao hoặc 3 sao hiện có trong trận đấu, thì kỹ năng sẽ gây thêm 30% hoặc 50% sát thương mental damage tương ứng, tối đa lên tới 250% mental damage. Ngoài ra, mục tiêu có lượng HP thấp nhất của phe ta cũng sẽ được hồi phục một lượng tương đương 50% attack của Mercuria. Có thể thấy, kỹ năng có lượng sát thương ở mức khá và sẽ ở mức cao nếu tận dụng tối ưu lượng buff scale thêm. Tuy nhiên thì lượng scale gia tăng không ổn định và cần hiệu ứng của đồng minh hay môi trường ngoài để tối ưu. Thế nhưng, đây vẫn là một kỹ năng phụ trợ sát thương rất tốt cho đội hình. Còn về khả năng hồi phục, thì lượng HP hồi lại không hề cao nên hầu như không có giá trị bảo kê cho đồng đội. Ở thời điểm hiện tại, kỹ năng chỉ phát huy giá trị khi đi cùng Kakania để kích hoạt thêm hiệu ứng đòn đánh từ Empathy. Còn kỹ năng thứ hai là Self-Focusing, một kỹ năng dạng buff đa mục tiêu. Sau khi thi triển, toàn phe ta sẽ được gia tăng một lượng khá lớn tỷ lệ bạo kích trong vòng 2 hiệp. Đồng thời, Mercuria sẽ nhận thêm từ 4 đến 6 cộng dồn Cosmic Energy. Nhìn chung, kỹ năng buff vô cùng đơn giản và tường minh, gia tăng trực tiếp tỷ lệ bạo kích và khoảng 10% sát thương cho phe ta trong vòng 2 hiệp. Bởi vì có thể hiểu rằng 4 đến 6 cộng dồn Cosmic Energy tương đương với 8 đến 12% sát thương tăng thêm như mình đã nêu ở trên. Do vậy, kỹ năng buff có giá trị cao, ưu tiên sử dụng trước những hiệp dồn sát thương trong chiến đấu. Cuối cùng, kỹ năng Ultimate Morning Star for the Night là kỹ năng tấn công đa mục tiêu. Khi thi triển, cô nàng sẽ giải trừ 2 hiệu ứng Startup và Boss Status ngẫu nhiên cho toàn bộ phe địch, đồng thời sẽ gây 400% sát thương mental damage cho những mục tiêu đó. Ngoài ra, toàn phe ta sẽ nhận thêm hiệu ứng Rank Up trong vòng 2 hiệp. Rank Up là một loại hiệu ứng đặc biệt khác của Mercuria. Khi nhận hiệu ứng này, số sao của toàn bộ thẻ kỹ năng được tính toán thêm một cấp độ. Có nghĩa là những kỹ năng 1 sao sẽ được coi là kỹ năng 2 sao và kỹ năng 2 sao được coi là kỹ năng 3 sao. Tuy nhiên thì đây chỉ là binh mới rượu cũ. Những kỹ năng được gia tăng số sao vẫn sẽ giữ nguyên chỉ số ban đầu. Nghĩa là những kỹ năng đều tăng lên 2 sao, nhưng mà khi thi triển thì vẫn gây sát thương như thẻ 1 sao. Còn các kỹ năng đổi dạng khi lên 2 sao, ví dụ như là từ Attack lên thẻ Debuff, thì vẫn sẽ giữ nguyên thuộc tính là các thẻ Attack. Nói chung là các kỹ năng đều giữ nguyên, chỉ riêng số sao sẽ được gia tăng lên một bậc. Thế nhưng, không phải hiệu ứng này không đem lại lợi ích, mà việc tính toán thêm số sao có ý nghĩa tăng cường hiệu ứng đếm cấp độ thẻ từ Insight và các kỹ năng của Mercuria. Và sau đây là một số nhận xét của mình về bộ kỹ năng của cô nàng.
Đầu tiên, Mercuria là một nhân vật hỗ trợ sát thương, nên cũng không có gì ngạc nhiên khi skill sát thương từ bộ kỹ năng không quá cao. Tuy nhiên thì kỹ năng Ultimate và kỹ năng tấn công có thêm nguồn gia tăng sát thương đáng kể từ lượng buff của bản thân, nên là cô nàng hoàn toàn có thể phụ trợ sát thương khá tốt khi cần thiết. Tiếp theo thì Mercuria mang lại một phương thức buff sát thương mới, đó chính là qua số sao của thẻ kỹ năng. Thực ra, ta đã gặp phương thức gia tăng sát thương tương tự đối với trường hợp của Marcus, nhưng là ở vị trí chủ lực. Nhìn chung, khả năng buff sát thương của Mercuria là vô cùng mạnh mẽ, bởi cơ chế gia tăng sát thương qua Insight từ hiệu ứng Cosmic Energy. Trong điều kiện thông thường, nếu Mercuria chỉ sử dụng một kỹ năng buff mỗi 2 hiệp, thì cô nàng có thể ổn định lượng buff lên tới 30% sát thương bạo kích, 20% tỷ lệ bạo kích và khoảng 10% đam bonus cho toàn phe ta. Đó là một lượng gia tăng sát thương rất lớn mà không hề tiêu tốn quá nhiều tài nguyên của trận đấu. Tuy nhiên thì hiệu quả tăng 20% Incantation Mind khi đan 16 cộng dồn Cosmic Energy ở Insight 3 rất khó kích hoạt trong điều kiện thông thường. Lượng cộng dồn này sẽ cần tới hiệu ứng từ môi trường hoặc đồng đội, hoặc là tính toán kỹ lưỡng dồn số sao của thẻ sau khi sử dụng Ultimate. Thế nhưng, bỏ qua hiệu ứng của 16 cộng dồn, thì lượng buff sát thương của Mercuria vẫn là vô cùng lớn. Do vậy, mình nhận định Mercuria là một hỗ trợ rất tốt. Về đội hình dành cho cô nàng, thì như mình đã phân tích ở trên, Mercuria là một hỗ trợ sát thương mạnh mẽ mà không cần quá nhiều tài nguyên để phát huy sức mạnh. Do vậy, cô nàng không phụ thuộc nhiều vào ảnh hưởng của yếu tố bên ngoài, nên Mercuria hoàn toàn có thể cặp với mọi loại đội hình cần tới lượng gia tăng đam bonus và chỉ số bạo kích. Chính vì thế, Mercuria là một hỗ trợ rất đa dụng. Tuy nhiên thì sẽ có một số chủ lực có thể tương tác với Mercuria, điển hình trong số đó chính là Lucy. Có thể thấy, Cosmic Energy là hiệu ứng cốt lõi của Mercuria, nhưng bị giới hạn bởi số kỹ năng sử dụng sau mỗi hiệp. Ví dụ như trong đội hình 3 người thì ta chỉ sử dụng được 3 kỹ năng trong một hiệp, và đội hình 4 người là 4 kỹ năng. Vì lẽ đó, Lucy hiện tại là một nhân vật có thể gia tăng giới hạn Cosmic Energy một cách hiệu quả cho cô nàng, thông qua việc đòn đánh theo sau Conservation of Energy được coi là một kỹ năng 2 sao. Do vậy, Lucy không chỉ tăng cường đáng kể khả năng hỗ trợ sát thương cho Mercuria, mà còn có thể giúp cô nàng kích hoạt khả năng gia tăng Incantation Mind thông qua việc duy trì 16 cộng dồn một cách ổn định. Ngoài lề một chút thì các kỹ năng đòn đánh theo sau thông thường sẽ không gia tăng cộng dồn Cosmic Energy, hay là kỹ năng Ultimate cũng vậy, vì đây đều là những kỹ năng không có số sao. Kế đến thì Marcus sẽ là chủ lực tương tác khá tốt với Mercuria. Với cơ chế đặc trưng gần giống với bộ kỹ năng của Mercuria, đó là gia tăng sát thương thông qua số sao của thẻ kỹ năng, thì cô nàng cũng có thể phụ trợ tăng cường cộng dồn Cosmic Energy khá tốt. Còn về vị trí hỗ trợ thì Villa có thể tương tác một phần thông qua trạng thái Song of Passion, đếm số sao của kỹ năng để gia tăng skill sát thương. Cộng thêm việc cô nàng hiện đang là top healer ở thời điểm hiện tại, nên Villa sẽ là hỗ trợ bảo kê được ưu tiên. Kế đến, hãy cùng tìm hiểu về budget của Mercuria. Đầu tiên thì budget 1 và budget 3 không mang lại giá trị quá cao. Budget 1 giúp giảm điều kiện để nhận Moxie từ Insight, sống còn 2 kỹ năng 2 sao trong vòng 1 hiệp. Mặc dù nhìn điều kiện được giảm có vẻ khá ổn, nhưng thực tế tần suất thi triển Ultimate được gia tăng không đáng kể, do hiệu ứng này chỉ tăng một Moxie mỗi khi kích hoạt. Còn về budget 3, gia tăng giới hạn cộng dồn tối đa của Cosmic Energy lên 30 cộng dồn. Đồng thời hiệu ứng tăng sát thương được tăng lên 2,5% ứng với mỗi cộng dồn. Thế nhưng, lượng gia tăng sát thương lên 2,5% này mang lại giá trị không quá cao. Hơn nữa, trên thực tế Mercuria khó có thể đạt tới tối đa 30 cộng dồn ở mốc này, nên hiệu ứng trở nên không quá hiệu quả. Tuy nhiên, nếu có nguồn gia tăng sát thương cộng dồn Energy tốt từ môi trường, thì giá trị của budget 3 có thể lớn hơn. Còn về budget 2 và budget 4, thì đây đều là những mộc mang lại giá trị tốt. Budget 2 gia tăng trực tiếp sát thương bạo kích và Incantation Mind qua Insight của cô nàng, nên là P2 tăng trưởng giá trị tốt và ổn định. Còn budget 4 gia tăng một lượng khá skill sát thương cho kỹ năng Ultimate. Tuy nhiên thì giá trị của budget 4 nằm ở việc thêm một hiệp hiệu lực của hiệu ứng Rank Up, khiến cho Mercuria có thể ổn định cộng dồn Cosmic Energy ở ngưỡng cao. Cuối cùng, về budget 5 thì đây là một mộc budget vô cùng mạnh mẽ. Ngoài việc tăng một hiệp hiệu lực của Cosmic Energy, P5 còn gia tăng đam bonus ứng với mỗi cộng dồn lên 3%. Từ đó, cộng hưởng với việc gia tăng giới hạn cộng dồn của budget 3, thì Mercuria sẽ luôn ổn định được tối đa 30 cộng dồn trong hầu hết mọi trường hợp. Chính vì vậy, lượng hiệu ứng buff được khuếch đại hết cỡ, khiến cho mức tăng trưởng của budget 5 vô cùng cao. Các bạn có thể tham khảo về hiệu quả của các mộc budget ở bảng dưới đây. Kế đến, hãy cùng tìm hiểu về việc build chỉ số cho cô nàng. Đầu tiên, về Resonance thì các bạn có thể tham khảo một trong hai phương án sau. Phương án thứ nhất thiên về việc gây sát thương qua bộ kỹ năng của Mercuria, và phương án thứ hai thiên về khả năng duy trì. Do cô nàng đóng vai trò hỗ trợ, không cần quá chú ý đến lượng sát thương đầu ra, trong khi ta có thể tăng cường khả năng sinh tồn để cô nàng đảm bảo ổn định khả năng phụ trợ hiệu ứng. Còn về phương án 5 mảnh chính, vì chưa có bản tiếng Anh chính thức nên mình sẽ sử dụng tạm bản dịch sang tiếng Việt.
Ví dụ như trong trường hợp của Mercuria thì ta có 3 phương án: sáng suốt, xuất thần và hòa hợp. Sáng suốt gia tăng sát thương đột phá qua chỉ số Ultimate Mind, phù hợp với phương án thiên về gây sát thương. Còn phương án xuất thần gia tăng độ chống chịu khá tốt, đi cùng với những chỉ số bạo kích giá trị. Do vậy, bạn hoàn toàn có thể sử dụng một trong hai phương án này tùy trường hợp. Còn hòa hợp chính là phương án gốc ban đầu, cũng là một sự lựa chọn hợp lý cho việc tiết kiệm tài nguyên, bởi vì việc thay đổi phương án mảnh chính mang lại hiệu quả gia tăng sát thương không quá khác biệt so với phương án gốc. Còn về sidekick của Mercuria thì không thể không kể đến trấn của cô nàng, Starlight Wellsprings. Sidekick có lượng attack ở mức cao, cùng nội tại gia tăng tỷ lệ bạo kích khi ở trong hai trạng thái Start Up và Force Field, hoàn toàn phù hợp với điều kiện kích hoạt của Mercuria. Bên cạnh đó, Ultimate Mind và Incantation Mind cũng được gia tăng một lượng khá khi cô nàng sử dụng kỹ năng buff, nên là Starlight Wellsprings là một sự lựa chọn ổn định nhất dành cho cô nàng. Tuy nhiên, bên cạnh trấn của Mercuria thì Balance Blitz cũng mang lại hiệu quả rất tốt. Sidekick có lượng attack và dòng phụ giống với Starlight Wellsprings. Ngoài ra thì nội tại gia tăng một lượng lớn chỉ số đam bonus với điều kiện kích hoạt toàn thời gian cho Mercuria trong hầu hết mọi trường hợp. Vì vậy, Sidekick sẽ cho đấu giá sát thương lớn hơn so với trấn. Tuy nhiên thì lượng tỷ lệ bạo kích sẽ bị suy giảm. Chính vì thế, bạn hoàn toàn có thể sử dụng Balance Blitz thay cho trấn nếu muốn tiết kiệm tài nguyên. Bên cạnh đó thì Blasphemy of Night cũng là một sự lựa chọn có thể sử dụng. Nếu kích hoạt ổn định nội tại thì đây là Sidekick cho đấu giá sát thương rất tốt. Tuy nhiên thì nội tại cần đến negative status trên mục tiêu nên không quá phù hợp cho Mercuria. Vì thế, đây sẽ chỉ là một sự lựa chọn tạm thời cho cô nàng, tùy trường hợp mà có thể phát huy sức mạnh. Các bạn có thể tham khảo về hiệu quả của các Sidekick ở bảng dưới đây. Tổng kết lại thì Mercuria là một nhân vật hỗ trợ mạnh mẽ và đa dụng. Mặc dù cộng dồn Cosmic Energy khá khó để tối ưu, nhưng với lượng gia tăng sát thương từ các hiệu ứng còn lại thì cô nàng thể hiện giá trị vô cùng tốt trong khả năng tăng cường sát thương cho đội hình mà không hề gặp khó khăn trong vận hành hay tiêu tốn tài nguyên. Do đó, Mercuria hoàn toàn có thể trở thành mục tiêu cho các bạn, giúp gia tăng đáng kể sức mạnh cho tài khoản, ngay cả khi chỉ ở bộ chết không. Và trên đây là những chia sẻ của mình về nhân vật Mercuria. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like và subscribe để mình có thêm động lực làm video. Chúc các bạn có một buổi sáng, buổi trưa và buổi tối tốt lành. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại. Program activated. To the right. Time to heat up the forge. Charging. Loading. Regaining control of our My bodies. forge, my rules. Aim and shoot. Faraday's miracle. Go. Damage. To the left. A simple arcane trick. Journey to the cosmos. Bang, bang. By cupping into the left. Charging. A sharp blade. I am the waves in the ocean and the stars in the sky. Listen. Target confirmed. 8th Street style. Charging. To the left. Time to heat up the forge. The light that illuminates all. Shine. I'm an artist of steel. Now presenting By Winkler's cupping mirror. the moon to the left. A simple arcane trick. You must see your true self. I am the waves in the ocean and the stars in the sky.
back on our session.